trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thanh thang như mây trời, quyện xương hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời, thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao hỡi con yêu của mẹ. Trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thanh thang như mây trời, quyện xuống hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời, thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu mẹ là dòng sông chở bao ước mong, mong tới ngày đưa thuyền con xuôi bến. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả dòng sông, mất cả chờ mong. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Thank you.
mình thay mặt cho gia đình là cảm ơn mẹ là tôi đại diện cho tham gia cùng ra đến đây cho em rồi tôi xin thành thật cảm ơn anh. Kính thưa tăng gia, chúng tôi ban chấp hành hội người cao tuổi xã Nghiệp vô cùng thương tiếc cụ bà Ngô Thị Vân, sinh năm 1926, là hội viên người cao tuổi xã Nghiệp thuộc chi hội ấp Hòa Thanh không còn nữa. Sự ra đi vĩnh viễn của cụ bà là một tổn thất rất lớn của hội. Cụ là một hội viên hoạt động thể hiện được tình làng nghĩa xóm, mình nhìn mọi người tuổi cao chí càng cao đều gương sáng vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ tổ quốc. Đứng trước linh cữu của cụ bà, chúng tôi xin nghiêng mình chia sẻ niềm đau thương với gia đình, cầu nguyện linh hồn cụ bà sớm về cõi Phật. Chúng tôi xin chân thành tri ân tăng gia đã đón tiếp ban chấp hành hội và dành sự ưu ái để chúng tôi hoàn thành nhiệm vụ, thành kính chia buồn. Hội chữ thập đỏ của xã An Hiệp đại diện cho gia đình xin thành thật cảm ơn. Trước là coi như hội, sau nữa là cũng là rất mừng cái chi hội xã An Hiệp, ủy ban đảng ủy mà tổ chức được là coi như một cái tổ chức là hội chữ thập đỏ này là hết sức là coi như hội người cao tuổi là hết sức là tâm đắc cho đối với bản thân gia đình. Một lần nữa thay mặt cho gia đình xin cảm ơn hội người cao tuổi của xã An Hiệp. Mình là được trường tồn mãi mãi, là vững mạnh hơn, là xin hết là chúc là sức khỏe của quý cô bác mọi người cao tuổi xã được dạng sự lành chuyện liền đưa đến chị Nguyễn Đức Đà, xin cảm ơn. Cái chân quỷ là đúng chục cái lễ nha. Cái năm nay cái lễ này của bên chi hội không thu tiền phí. Thế đâu mà đi à?
một bông hồng cho em, một bông hồng cho anh, và một bông hồng cho những ai, cho những ai đang còn mẹ, đang còn mẹ để lòng vui sướng hơn. Lỡ mai này mẹ hiền có mất đi, như đóa hoa không mặt trời, như trẻ thơ không nụ cười, như đời mình không lớn khôn thêm, như bầu trời thiếu ánh sao đêm. Mẹ, mẹ là dòng suối dịu hiền, mẹ, mẹ là bài hát thần tiên, là bóng ma trên cao, là mắt sáng trăng sao, là ánh đuốc trong đêm khi lạc lối. Mẹ, mẹ là lọn mía ngọt ngào, mẹ, mẹ là nai chuối buồng cau, là tiếng dê đêm thâu, là nắng ngấm nương dâu, là vốn liếng yêu thương cho cuộc đời. Rồi một chiều nào đó con về nhìn mẹ yêu, nhìn thật lâu, rồi nói với mẹ rằng: mẹ ơi, mẹ ơi, mẹ có biết hay không, biết gì, biết là con thương mẹ hay không. Đóa hoa màu hồng vừa cài lên áo, vừa cài lên áo đó em, thì xin em hãy cùng tôi vui sướng đi, hãy cùng tôi vui sướng đi.
tên của ông Phật, cái tiếng tôi đã trọng đến chia buồn cùng gia đình và Tam Nguyên và thành thật cầu chúc cho bà chị được sống nơi bà chị được an lành phước thọ và vĩnh viễn cuộc đời và thành thật cơ bản những tiết chúng tôi cũng đã chia buồn cùng tâm thân tộc bên của bà chị. Lời nói từ trái tim mà con ấp ủ với lâu. Càng lớn lên, con càng hiểu rằng công ơn, tình thương cha mẹ dành cho con sâu đậm bao nhiêu. Những tháng ngày gian nan cực khổ, mẹ cha nuôi con khôn lớn, con luôn ghi nhớ mãi suốt đời. Con lạy mẹ cha, ơn cha nghĩa mẹ con được là bao. Năm dài tháng rộng gian nan nuôi đàn con khôn lớn nên người. Ân tình sâu đậm mẹ cha thương con vô bờ vô. Con ốm đau mẹ thương con thức trắng đêm thâu. Nay con về đây bao năm ngược xuôi bốn ba
cha nghĩa mẹ con đơn được là bao. Bây giờ con đã về đây, nhưng mẹ cha nơi chinh suối chân mây, ơn sâu nghĩa nặng là đây, con luôn ghi nhớ trong lòng. Đạo con chưa hiểu gì đâu, ơn cha nghĩa mẹ khắc sâu trong đời. Thank you.
bình kim khiên an nguy nguy, bình ngọc kinh an nhược thiên nhờ thơ bóng mộng như mà tiếng đại quang thì không thì sanh vô di di diện sự vườn lên thời thượng lột qua lòng vô hành bất thức khi phần tứ tượng qua truyền vô biên càng kiên cao mình dạng lối thiện thank you.
cũng không biết nói sao hết. Tôi nói nuôi lời những là phẩm vật của là quý anh là chị. Thank you.
nay bầu trời rộng lớn ơi, có nghe chăng tiếng em gọi? Mẹ giờ này ở chốn nào? Con đang mong nhớ về mẹ. Mẹ ở phương trời xa xôi hay sao sáng trên bầu trời? Mẹ dịu hiền về với con nhé, con nhớ mẹ. Lời nguyện cầu từ chốn xa, mong ước con yên bình. Mẹ thật hiền tựa nắng mai ấm ôm con tháng ngày. Mẹ giờ này ở chốn rất xa, trong mơ con đã thấy mẹ. Mẹ dịu dàng hát khúc ca, sao con thấy mẹ buồn? Nhìn cánh đồng xa xanh, con nhớ với mẹ. Mẹ trở về với con ấm áp bên mái nhà. Và từ bầu trời rất cao, mong ước con yên bình. Mẹ ngồi buồn ở chốn xa nhớ thương con vắng mẹ. Mẹ ơi,
chân con, mỗi bước chân con đã bước vào đời là lòng mẹ bao nhiêu sung sướng, mắt mẹ sáng ngời sáng hơn cả trăng sao, giọt nước mắt này long lanh trên má.
đất trời này tạo thành thân ta, ơn cứ mang tiếng khóc đầu môi, mang thân trai chưa đền sông núi, nay đã vội xa cách bùi ngùi. Suốt một đời tạo tần gian nan, lo cho con quên tháng ngày trôi, sao không cho ra tài gian dối, để bây giờ không được ăn năn. Ôi hạnh phúc nửa đời, tình duyên con xa vời vời, ở đây quê hương của người, mùa đông rét mướt buồn thì bao quanh. Ôi thịt xương còn lại, mẹ ơi con mơ một ngày nằm yên trên cánh tay mẹ, cho con đi vào trong giấc ngủ thiêng thương. Cát bụi này mẹ vừa yên thân, sau bao năm nước mắt chảy xuôi, con ra đi trong giờ hấp hối, để muôn đời thành kẻ vong ân. Đời tình duyên con xa vời vợi, ở đây quê hương của người, mùa đông rét mướt buồn thì bao quanh. Ôi thịt xương còn lại, mẹ ơi con mơ một ngày nằm yên trên cánh tay mẹ, cho con đi vào trong giấc ngủ thiêng. Cát bụi này mẹ vừa yên thân, sau bao năm nước mắt chảy xuôi, con ra đi trong giờ hấp hối, để muôn đời thành kẻ vong ân. Thank you.
võ thị lệ hư nữ võ thị ngọc hoa lệ võ thị thu hồng võ thị thi hồng võ thị ánh thank you.
nhà quyên khói tỏa tưởng trăm năm sông nghiệp một xây một khúc mẹ con hai Thank you.
của tôi, tóc mẹ đã nhuộm máu xương, nuôi đàn con nay đã khôn lớn. Khôn lớn rồi mẹ càng lo sống yên lành nơi quê nhà mẹ đã chăm sóc con, bên mẹ tình thương ấm nồng. Mẹ của tôi nhớ ngày con còn ngây thơ, mẹ ru mẹ hát rồi đã cũng mòn, mỗi năm tuổi mẹ cao hơn, dí dầu góc tiền đâu nôn, có ai bằng mẹ thương con. Mẹ của tôi mỗi lần con trở về thăm, mẹ nhìn con mẹ mừng muốn khóc.